Chào mừng quý vị đến với buổi trò chuyện hôm nay. Chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một chủ đề mà thú thật là nghe qua thì có vẻ hơi khô khan, Logistics. Vâng, Logistics thì thường gắn liền với số liệu, quy trình. Đúng vậy ạ. Nhưng mà hôm nay chúng ta sẽ thử nhìn nó dưới một góc độ hoàn toàn khác. Đó là liệu nghệ thuật kể chuyện có thể thay đổi cách bán hàng trong ngành này không? Một góc nhìn khá là thú vị đấy. Vâng, và nguồn tham考chính của chúng ta hôm nay là bài viết Kỹ thuật kể chuyện trong sale Logistics. Tác giả là A. Simon, một người tự gọi mình là chiến binh sale Logistics ạ. Một chiến binh, nghe cũng tâm huyết đấy. Dạ, vậy thì mục tiêu hôm nay là xem thử làm thế nào mà những cái thông tin, dữ liệu, lịch trình vận chuyển vốn rất cứng nhắc đó lại có thể được kể thành những câu chuyện hấp dẫn. Những câu chuyện có cảm xúc, có thể thuyết phục khách hàng tốt hơn. Chính xác ạ. Tác giả còn ví von là biến những cái lô hàng thành Harry Potter của ngành Logistics nữa cơ. Harry Potter của Logistics à? Một phép so sánh khá táo bạo. Vâng, liệu có làm được không nhỉ? Chúng ta hãy cùng đi sâu vào phân tích nhé. Rất sẵn lòng. Thực sự thì trong một ngành đặc thù như Logistics, nơi mà hiệu quả, chi phí, quy trình là số 1, thì việc tìm ra cái gì đó khác biệt, vượt ra ngoài những con số khô khan. Đúng vậy, tìm ra cách để yếu tố con người, cụ thể là khả năng kết nối qua câu chuyện, phát huy tác dụng là rất quan trọng. Vâng, hãy bắt đầu giải nén cái ý tưởng cốt lõi của A. Simon nhé. Ông ấy nói rằng sức mạnh của kể chuyện không chỉ dành cho ngành sáng tạo đâu, mà hoàn toàn áp dụng được cho Logistics, thậm chí là rất hiệu quả. Dạ. Thì mấu chốt ở đây là làm sao chuyển hóa được những cái nguyên lý kể chuyện, nghe thì có vẻ hơi trừu tượng, vâng, thành những cái công cụ thực tế cho người làm sale Logistics. Thì bài viết có nêu ra mấy nguyên lý. Đầu tiên là chuyện giả tưởng vẫn có giá trị. Hơi lạ tai ạ, giả tưởng. Tức là mình bịa chuyện hay sao ạ? Không hẳn là bịa chuyện theo nghĩa xấu đâu. Mà ý là một câu chuyện không nhất thiết phải đúng 100% từng cái chi tiết nhỏ xíu ấy. Vâng. Miễn là nó truyền tải được một cái thông điệp cốt lõi, mạnh mẽ và chân thực về năng lực của mình. Em hiểu. Tức là cái lõi phải thật. Đúng rồi. Ví dụ, thay vì chỉ nói là giá cước bên em rẻ hơn 5%, thì tác giả gợi ý là kể một câu chuyện, ví dụ như là lô hàng giải cứu. Lô hàng giải cứu, nghe là thấy có kịch tính rồi đấy ạ. Chính xác. Thử hình dung mình kể chi tiết một tình huống thực tế đi, hoặc là gộp từ nhiều tình huống lại cũng được. Vâng. Ví dụ, đội ngũ của mình gặp sự cố bất ngờ, tàu kẹt cảng chẳng hạn, hoặc thời tiết xấu, dạ, thì câu chuyện sẽ tập trung vào việc đội ngũ đã phản ứng nhanh thế nào, dùng các phương án dự phòng ra sao, ví dụ tìm đường khác, đổi phương tiện, làm thêm giờ. Trong một thời gian rất ngắn, đúng không ạ? Đúng, có thể là 24 hay 48 tiếng thôi, để đảm bảo hàng của khách vẫn kịp đến nơi, kịp lên kệ, cứu được một hợp đồng lớn chẳng hạn. Nghe thì rất ấn tượng, nhưng mà liệu có sợ bị nói là mình khoe khoang quá không anh? Hay là bị nghi ngờ là mình nói quá lên? Đó cũng là một điểm cần lưu ý. Cái quan trọng là tính xác thực và sự chân thành. Vâng. Câu chuyện nên tập trung vào cái quá trình giải quyết ấy, những nỗ lực cụ thể, và quan trọng nhất là cái kết quả tốt đẹp cho khách hàng. Chứ không phải là tô vẽ. Đúng, mục đích không phải khoe khoang, mà là để chứng minh năng lực xử lý khủng hoảng, sự linh hoạt và cái cam kết của công ty. Dạ. Khi kể thì mình nhấn mạnh đây là ví dụ về cách đội ngũ làm việc dưới áp lực để bảo vệ khách hàng. Cái đích cuối cùng không phải bán câu chuyện giật gân, mà là bán sự an tâm. Chuẩn, bán sự an tâm, cái cảm giác tin tưởng rằng mình giao hàng cho đúng người, đúng chỗ. Cái đó đôi khi còn quan trọng hơn cả giá nữa. Em hiểu rồi ạ. Tập trung vào giá trị vô hình nhưng lại cực kỳ quan trọng. Sự an tâm, tin cậy và được minh họa bằng câu chuyện thực tế. Vậy nguyên lý thứ hai thì sao ạ? Con người nhớ cảm xúc. Cái này thì có vẻ còn khó hơn trong Logistics nữa. Đây lại chính là cơ hội để mình tạo khác biệt đấy. Vậy à? Simon chỉ ra là thay vì chỉ gửi cái cập nhật khô khốc kiểu ETA Singapore 25 mùi. Vâng, cái đó thì quá quen rồi. Thì hãy thử kể về cái hành trình của lô hàng xem sao. Biến cái tracking thành một câu chuyện nhỏ. Kể về hành trình của một cái container á anh. Nghe hơi là lạ. Đúng là lạ, nhưng mà thử nghĩ xem. Mình có thể nói là lô hàng XYZ của quý công ty vừa rồi đi biển cũng khá thử thách đấy ạ. Bên em theo dõi thì thấy có nguy cơ bão trên đường đi dự kiến. Thế là đội ngũ đã phải chủ động làm việc ngay với hãng tàu để điều chỉnh hạ trình một chút. Có thể chậm hơn dự kiến vài tiếng, nhưng quan trọng là an toàn tuyệt đối cho hàng hóa, tránh rủi ro. Vâng, an toàn là trên hết. Giờ thì lô hàng qua vùng ảnh hưởng rồi, đang trên đường tới cảng an toàn, dự kiến cập cảng ngay. Đấy. Hoặc là bên em thấy có dấu hiệu tắc nghẽn ở cảng trung chuyển A,
sợ ảnh hưởng đến lịch sản xuất của bên mình, nên đã làm việc để ưu tiên xử lý lô này đi nhanh nhất có thể rồi ạ. À, ra thế. Tức là không chỉ là thông tin nữa, mà nó thành một cái câu chuyện nhỏ về sự chủ động, sự quan tâm, quản lý rủi ro. Đúng vậy. Cái này thì đúng là tạo cảm giác khác hẳn. Nhưng mà liệu có tốn thời gian của người sale hơn không anh, khi mà phải ngồi soạn những cái cập nhật kiểu này? Chắc chắn là sẽ cần thêm một chút nỗ lực và sự tinh tế trong diễn đạt hơn là chỉ gửi thông tin tự động. Vâng. Nhưng mà cái giá trị mang lại là xây dựng được mối quan hệ sâu sắc hơn với khách hàng. Nó vượt ra ngoài một cái giao dịch thông thường. Khách hàng sẽ cảm thấy được quan tâm hơn. Chính xác. Khi họ cảm nhận được sự quan tâm chủ động, sự minh bạch, nỗ lực bảo vệ họ, họ sẽ nhớ cái cảm giác được chăm sóc, được bảo vệ. Cái cảm giác ấy. Cái cảm giác đó mới tạo ra lòng trung thành. Chứ mấy cái bản cập nhật khô khan thì khó làm được lắm. Nó định vị mình không chỉ là người vận chuyển, mà là đối tác tin cậy của họ. Một sự đầu tư thời gian rất đáng lá cho mối quan hệ lâu dài. Rất thuyết phục ạ. Thế còn nguyên lý thứ 3 thì sao anh? Kể chuyện truyền tải thông điệp hiệu quả, nhất là khi chạm đến nỗi đau của khách hàng. Mà nỗi đau trong logistics thì rõ quá rồi. Sợ trễ hàng, mất hàng, hư hỏng, sợ chi phí phát sinh tùm lum. Đúng vậy, và đây là lúc mà cái kỹ thuật kể chuyện cứu chuộc mà Emory Simon nói phát huy tác dụng. Kể chuyện cứu chuộc. Nghe hơi kiêu đúng không? Nhưng ý tưởng là không phải nói xấu đối thủ đâu nhé. Vâng, không nên nói xấu. Mà là mình chia sẻ những câu chuyện, tất nhiên là ẩn danh hoàn toàn rồi, về những khách hàng cũ từng gặp vấn đề phổ biến khi làm việc với nhà cung cấp khác. À, tức là kể về trải nghiệm không tốt của người khác, nhưng mà ẩn danh đi. Đúng, nhưng với mục đích xây dựng. Ví dụ, mình kể là bên em từng làm việc với một khách hàng, giấu tên nhé, ngành ABC. Họ khổ sở lắm vì lô linh kiện quan trọng cứ bị trễ hẹn hoài với nhà cung cấp cũ, ảnh hưởng cả dây chuyền sản xuất. Vâng, cái này thì nhiều người gặp phải. Chi phí lưu kho, lưu bãi cứ tăng, mà tệ nhất là không được cập nhật thông tin gì cả, rất là căng thẳng. Đấy, mình mô tả cái nỗi đau đó. Rồi sao nữa ạ? Rồi mình chuyển sang phần cứu chuộc. Khi mà họ chuyển qua làm với bên em, tụi em đã thiết lập một quy trình theo dõi thông tin chủ động. Tụi em giúp họ tối ưu lịch trình dự phòng rủi ro. Kết quả là 6 tháng qua, 98% lô hàng về đúng hạn, tiết kiệm được x % chi phí phát sinh. Mà quan trọng nhất là bộ phận sản xuất của họ đỡ áp lực hẳn. Wow, tức là dùng chính câu chuyện đó để cho thấy dịch vụ của mình là giải pháp cho những nỗi sợ của khách hàng dựa trên kinh nghiệm thực tế. Chính xác. Nó đánh vào cái nỗi sợ tái diễn. Ai mà muốn lặp lại chuyện bực mình đâu, đúng không? Vâng, đúng ạ. Bằng cách kể những câu chuyện cứu chuộc như vậy, mình vừa thể hiện sự đồng cảm, vừa chứng minh cụ thể là dịch vụ của mình chính là liều thuốc giải độc cho những vấn đề đó. Xây dựng lòng tin bằng bằng chứng thực tế. Đúng rồi, chứ không phải chỉ là lời hứa hẹn suông. Rất thực tế ạ. Vậy là mình đã đi qua 3 cái nguyên lý rồi. Giờ thì làm sao để biến nó thành hành động cụ thể khi gặp khách hàng đây? Simon có đưa ra 3 chiêu chốt đơn, nghe khá là thực chiến. À đúng rồi, mấy cái chiêu này cụ thể hơn này. Chiêu đầu tiên là biến rủi ro thành drama. Lại là drama, nghe ấn tượng đấy ạ. Nhưng mà liệu có bị hiểu nhầm là mình làm quá lên không anh? Hiểu đúng ấy thì drama ở đây không phải là cường điệu giả tạo đâu. Dạ. Mà là mình cấu trúc lại câu chuyện về một sự cố, một rủi ro đã xử lý thành công ấy, theo một kịch bản có cao trào, có thử thách, hành động quyết liệt rồi kết quả tốt đẹp. À, tức là cách mình kể. Đúng. Thay vì chỉ nói, bên em xử lý xong sự cố X rồi, thì mình kể nó như một câu chuyện nhỏ. Tuần trước căng lắm chị ơi, cảng trung chuyển Y tự dưng đình công. Lô hàng Z của khách hàng kia đang kẹt ở đó, nguy cơ trễ hẹn cao lắm. Vâng. Thế là đội em họp khẩn, gọi hết đối tác, tìm mọi cách chuyển hàng qua đường khác dù chi phí phát sinh bên em chịu. Cuối cùng, sau 48 giờ căng như dây đàn, hàng được giải phóng, đang trên đường về đích, chỉ chậm 1 ngày thay vì cả tuần. Kể như vậy thì đúng là làm nổi bật được năng lực giải quyết vấn đề và sự tận tâm hơn hẳn. Chính xác. Cái drama ở đây là nghệ thuật kể chuyện để làm nổi bật giá trị, chứ không phải tạo kịch tính vô nghĩa. Em hiểu rồi. Chiêu thứ 2 là nhân cách hóa container. Nghe cũng hay đấy. Dạ, không gọi là cái thùng hàng, lô hàng nữa, mà dùng từ như là nguyên liệu sống còn cho nhà máy hay là tài sản quan trọng khách giao phó. Cái này tưởng đơn giản nhưng mà hiệu quả tâm lý ghê lắm. Vậy ạ. Khi mình nói với khách là mình hiểu đây không chỉ là hàng hóa mà là nguồn sống cho dây chuyền sản xuất của họ, hay mình đang chăm sóc tài sản quan trọng mà họ tin tưởng giao phó. Nó thể hiện sự tôn trọng và thấu hiểu ạ. Đúng vậy, thấu hiểu sâu sắc việc kinh doanh của khách.
Nó nâng tầm mình từ nhà cung cấp dịch vụ thành đối tác chiến lược, người hiểu rõ tầm quan trọng của thứ mình đang vận chuyển. Và cũng ngầm nhấn mạnh cái trách nhiệm của mình nữa. Chuẩn luôn, nhấn mạnh trách nhiệm và sự cẩn trọng mà công ty mình cam kết. Một thay đổi nhỏ trong ngôn ngữ mà hiệu quả lớn á, rất tinh tế. Và cuối cùng, chiêu thứ 3, emotion trước logic. Cái này quan trọng. Dạ, Simon đề xuất quy tắc 5 phút đầu, 50 phút sau. 5 phút đầu là kể chuyện tạo thiện cảm, nhấn mạnh sự an toàn, uy tín. Rồi sau đó mới đi vào giá cả, chi tiết dịch vụ, mấy cái logic sau. Vâng. Chiến thuật này dựa trên tâm lý giao tiếp rất cơ bản thôi. Người ta thường quyết định bằng cảm xúc trước, rồi mới dùng logic để bảo vệ quyết định đó. Nên 5 phút đầu, mục tiêu chưa phải là bán hàng ngay, mà là xây cái cầu nối cảm xúc đã. Tạo thiện cảm ban đầu. Đúng, kể một câu chuyện ngắn gọn xúc tích thôi. Có thể là bản mini của lô hàng giải cứu hay hành trình đặc biệt nào đó để gợi lên cảm giác tin tưởng, an tâm, thể hiện uy tín, năng lực của mình. Cái chiến thuật 5 phút cảm xúc này thì nghe hợp lý về tâm lý lắm ạ. Nhưng mà có phải khách hàng nào cũng vậy không anh? Ví dụ gặp người thực tế chỉ muốn vào thẳng giá cả, chi phí thôi, thì sao? Kể chuyện có khi họ lại thấy mất thời gian đấy chứ. Câu hỏi rất hay. Chắc chắn là có những khách hàng rất logic, muốn đi thẳng vào vấn đề. Vâng. Tuy nhiên, kể cả người lý trí nhất cũng không hoàn toàn miễn nhiễm với cảm xúc đâu. Nhất là cảm giác tin cậy và an toàn. Cái câu chuyện 5 phút đầu ấy không nhất thiết phải dài dòng ủy mị. Nó có thể là một ví dụ cực ngắn gọn nhưng đắt giá về năng lực hoặc cam kết của mình thôi. Mục đích là tạo cái nền tảng thiện cảm ban đầu ạ. Đúng rồi. Khi khách hàng cảm thấy mình đang nói chuyện với một đối tác đáng tin, hiểu được vấn đề của mình, thì dù họ có tập trung vào logic cỡ nào, cái cuộc thảo luận về giá, về dịch vụ sau đó nó cũng sẽ cởi mở hơn, hợp tác hơn. Vâng, không khí nó khác đi. Cảm xúc nó không thay thế logic, mà nó mở đường cho logic được tiếp nhận dễ hơn. Dùng cảm xúc làm chất xúc tác cho logic. Rất hay ạ. Vậy tóm lại, qua những gì mình vừa trao đổi từ bài viết của Simon, có thể thấy rõ là ngành logistics thực ra không hề khô khan như mọi người vẫn nghĩ. Tiềm năng kể chuyện, tạo kết nối cảm xúc là rất lớn. Vâng, vấn đề là người bán hàng có chủ động tìm và kể được những câu chuyện đó không thôi. Những câu chuyện về giải pháp, về sự an tâm tin cậy. Chứ không chỉ dừng lại ở giá cước với mấy dòng tracking đơn điệu. Chính xác ạ. Vậy điểm mấu chốt rút ra là phải chuyển dịch cái trọng tâm trong giao tiếp bán hàng logistics. Thay vì chỉ đua nhau về giá, liệt kê tính năng, thì hãy tập trung kể những câu chuyện chứng minh giá trị cốt lõi, sự an tâm khi có rủi ro, lô hàng giải cứu, sự chăm sóc chủ động, hành trình và khả năng giải quyết nỗi đau cho khách, kể chuyện cứu chuộc. Đó là cách biến dịch vụ thành mối quan hệ đối tác có giá trị. Vâng ạ. Và từ đây thì tôi cũng muốn gợi mở một câu hỏi cuối cùng để chúng ta cùng nghĩ thêm. Dạ, mời anh. Chúng ta đang ở thời đại mà tự động hóa rồi AI, nó đang vào ngành logistics ngày càng sâu đúng không? Vâng, đúng thế ạ. Tối ưu lộ trình, quản lý kho, dự báo rủi ro, thậm chí giao tiếp khách hàng cơ bản nữa. Đấy. Vậy thì trong cái bối cảnh đó, vai trò của kể chuyện, một kỹ năng rất con người, rất cảm xúc, nó sẽ thế nào nhỉ? Một câu hỏi rất thú vị. Liệu nó có trở nên lỗi thời, bị công nghệ làm lu mờ không? Hay ngược lại, chính vì thế giới ngày càng tự động hóa, thì cái khả năng kể chuyện, tạo kết nối cảm xúc độc đáo của con người lại càng trở nên quý giá hơn. Trở thành yếu tố then chốt để tạo khác biệt, xây dựng lòng trung thành. Có thể lắm chứ. Cái sự tương tác, thậm chí là cộng hưởng hay đối đầu, giữa yếu tố con người đầy cảm xúc này và sức mạnh công nghệ ngày càng tăng trong tương lai của logistics, nó sẽ đi về đâu? Vâng, một câu hỏi mở rất đáng để suy ngẫm và quan sát tiếp trong tương lai của ngành này ạ. Nếu bạn thấy video này hay thì hãy click follow và chia sẻ nhé. Như khách thấy giá tốt thì chốt booking thôi.